bạn, hôm nay chúng ta gặp lại nhau với một series hoàn toàn mới. Series này sẽ nói về chủ đề khá là hot. Hôm nay chúng ta sẽ cùng phân tích về chuẩn malware X-Happer đang làm điên đảo thế giới ảo trong 7 tháng qua, vào những cái chủng malware có các phương thức hoạt động gần giống như X-Happer, và sẽ tìm ra một giải pháp solution để chúng ta tiếp tục sử dụng những chiếc điện thoại đã bị dính vào cái chuẩn malware mà hiện tại theo như mình biết là chưa có cách mà không can thiệp sâu vào hệ thống để xóa được cái con malware này. Thứ nhất, chúng ta sẽ xem xét về phương thức hoạt động và cái độ khó chịu mà X-Happer và những chủng malware có phương thức hoạt động giống như X-Happer gây cho người dùng. Đầu tiên, đối với những cái chiếc smartphone mà có cấu hình thấp thì đó gần như là một thảm họa. Bạn sẽ không thể tải hay là cùng lúc sử dụng những cái ứng dụng có cái tác vụ nặng, tại vì X-Happer đã chiếm gần như là trọn tài nguyên của máy để liên tục đạp các quảng cáo, và khi mà X-Happer đã tiến sâu vào trong hệ thống thì nó có thể cài các ứng dụng tự động vào trong máy của chúng ta. Khả năng ẩn mình vô đối và khả năng tự động tải các ứng dụng về thì X-Happer gần như rất là khó xử lý, vì một điều cơ bản là X-Happer đã dùng một phương thức nào đó để tự động chuyển dữ liệu của mình thành thuộc tính hệ thống, và nó sẽ đưa vào trong file ROM. Do đó khi chúng ta có reset máy lại hay là chúng ta tắt máy mở lại dùng mọi cách thì X-Happer vẫn sẽ không mất trên máy của chúng ta, trừ khi chúng ta can thiệp sâu vào hệ thống bằng cách thứ nhất, ghost máy, và chúng ta sẽ xóa X-Happer đi. Cách thứ hai là chúng ta sẽ up lại một bản ROM hoàn toàn mới, có nghĩa là sẽ thay đổi toàn bộ dữ liệu đang có trên cái máy của chúng ta. Đính kèm bên dưới video là một cái file Word tập hợp những cái thảo luận rất là sôi nổi về X-Happer trên những trang như là XDA hay là trang như của Dell hay là những cái forum của Việt Nam. Đặc biệt những forum Việt Nam mình chỉ để link thôi, mình sẽ không copy bài vào, tại vì đa số những bài ở Việt Nam thì gần như là nhai lại, thành ra nó không có cái ý mới, chỉ có một bài gốc sau đó là copy nhiều bài thôi. Chúng ta chỉ lấy link thôi để chúng ta biết là cái mức độ sôi nổi của cái vấn đề này đang rất là được quan tâm. Về hướng xử lý thì chúng ta sẽ chia ra hai hướng xử lý. Đối với những người thuộc dạng IT Master thì họ sẽ can thiệp vào trong chiếc điện thoại và sẽ xóa đi cái X-Happer. Nhưng đối với những người dùng phổ thông hay là những người không có rành về công nghệ thì chuyện này rất là khó. Rồi, tôi cũng sẽ đề ra một giải pháp để những ai không may những cái máy đã bị dính vào dạng malware X-Happer tự động đạp quảng cáo và tự động tải phần mềm có thể tiếp tục sử dụng chiếc điện thoại đó như bình thường, và chúng ta sẽ không xóa X-Happer, có nghĩa là chúng ta sẽ dùng theo đúng nguyên tắc của Việt Nam là sống chung với lũ. Và bạn có thể thấy là chiều nguyên tắc này chúng ta áp dụng rất là nhiều trong lĩnh vực đời sống và xã hội, giáo dục, và hiện tại nó gần như là một cái mà có lẽ là cái gì bí quá thì thôi chúng ta sống chung với lũ vậy. Rồi, về phần cố gắng gỡ X-Happer ra khỏi hệ thống thì cái này mình xin dành lại cho những chuyên viên về bên bảo mật, bên phần mềm sẽ làm những chuyện đó. Còn mình thì không tới cái level đó, thành ra mình sẽ hướng dẫn các bạn là theo cái hướng là sống chung với lũ để tiếp tục sử dụng chiếc điện thoại đó mà không cần về cái mức hiểu biết về điện thoại, không cần cao, ở mức bình thường như một người dùng bình thường là được. Để cho bài hướng dẫn thêm chân thật, mình đã chơi một trò dạy hết sức dạy, đó là mình đã tải những cái malware X-Happer và cài vào điện thoại của mình đang sử dụng. Và sau khi cài xong,
Vì sau khi đã xác nhận là đã có một cái malware Xhapper hoạt động trên chiếc điện thoại, mình đã làm thêm một điều rất là dễ, đó là mình sẽ cấp toàn quyền cho Xhapper quyền quản trị hệ thống điện thoại, quyền truy cập tất cả các cái dữ liệu trên máy. Và các bạn hãy đón kết quả đi, thật khủng khiếp. Xhapper không ở một mình, Xhapper kéo thêm rất là nhiều 4-5 cái malware nữa chui vào trong máy, và sau đó cùng nhau mở tiệc linh đình, đẩy quảng cáo tưng bừng. Và gần như là mình không thể thao tác được trên chiếc điện thoại, thì nó đã bị đứng hoàn toàn luôn. Và nó chỉ dừng lại khi mà nó đã xài hết bộ nhớ, có nghĩa là nó không tự động tải thêm được bất kỳ ứng dụng gì nữa, thì lúc đó chiếc điện thoại nó mới dừng lại. Và sau khi đã nói vòng vòng và đi xung quanh vấn đề về Xhapper, thì bây giờ mình sẽ trình bày vấn đề chính, có nghĩa là hướng mà mình sẽ đưa ra để khắc phục Xhapper, để cho chúng ta tiếp tục sử dụng chiếc điện thoại của mình như là không có Xhapper. Có nghĩa là như chúng ta coi như là Xhapper malware này nó sẽ không tồn tại trên máy chúng ta, dù hiện tại nó vẫn đang nằm trên máy. Và do mình sẽ không muốn can thiệp sâu về máy, mình không muốn gót máy, thành ra mình sẽ hướng dẫn các bạn theo cái cách này. Đầu tiên các bạn sẽ chuẩn bị một chiếc thẻ nhớ để chúng ta sẽ tải một cái phần mềm. Các bạn có thể tải từ link bên dưới video mình cung cấp. Phần mềm có tên là Neuros Fireware, có nghĩa là nó là một chiếc tường lửa, mà nó là tường lửa theo dạng VPN mô phỏng, có nghĩa là không qua một VPN thực tế mà giả lập chiếc điện thoại của chúng ta thành một VPN, để chúng ta chặn các kết nối từ các chiếc điện thoại của chúng ta đi ra môi trường internet, thì chúng ta sẽ chừa lại những kết nối mà chúng ta thật sự muốn sử dụng. Rồi bây giờ mình sẽ đưa ra quy trình để các bạn làm theo. Giờ trước khi mà làm theo quy trình này, các bạn nên sao lưu tất cả dữ liệu của máy, hình ảnh này, danh bạ, mọi thứ. Vì khi các bạn thao tác để cho đạt được kết quả tối ưu thì các bạn nên reset máy, reset cứng lại để xóa toàn bộ dữ liệu trên máy. Các bạn có thể tải trực tiếp phần mềm Neuros Fireware từ cửa hàng Lay, hoặc là các bạn có thể download và cái link bên dưới mình cung cấp. Nếu như các bạn download trực tiếp từ cửa hàng Lay thì các bạn sẽ dùng các dịch vụ của bên Getlink để lấy file APK, sau đó chép vào trong thẻ nhớ của chúng ta. Bây giờ bước đầu tiên là chúng ta sẽ reset cứng máy để trả cho máy về cấu hình ban đầu. Sau khi reset xong thì các bạn nhớ một cái chú ý cực kỳ quan trọng, đó là các bạn sẽ không được kết nối internet cho chiếc điện thoại của chúng ta cho tới khi chúng ta làm xong các thao tác sau đây. Bước đầu tiên chúng ta sẽ vào trong chiếc thẻ nhớ của chúng ta và chúng ta sẽ cài cái phần mềm Neuros Fireware. Rồi thao tác cài thì mình sẽ lướt qua nha, tại này mở lên install ok ZZ thôi. Rồi sau khi cài xong thì chúng ta sẽ mở cái phần mềm Neuros Fireware lên. Và trong giao diện đây thì chúng ta sẽ thấy có 3 tab. Tab đầu tiên là tab Home, tab thứ hai là tab Venue Access, thì chúng ta sẽ qua tab thứ ba là tab App. Ở cái tab này thì bây giờ các bạn sẽ làm thao tác. Đầu tiên là các bạn sẽ ngắt tất cả kết nối của tất cả những cái ứng dụng từ trên xuống dưới, không chừa bất kỳ ứng dụng nào hết, từ ứng dụng hệ thống cho tới ứng dụng của ứng dụng. Thì các bạn sẽ nhấp 2 lần vào 2 cột. Khi nhấp lần đầu tiên thì nó sẽ hiển thị dấu tích màu xanh, có nghĩa là đó là cái biểu tượng cho phép kết nối. Và chúng ta sẽ nhấp thêm một lần nữa thì nó sẽ chuyển qua là dấu X màu đỏ, đó là biểu tượng không cho kết nối. Bây giờ chúng ta sẽ làm từng tự từ trên xuống dưới, và chúng ta sẽ chọn hết tất cả, không chừa bất kỳ thứ gì hết, không có ứng dụng hệ thống không. Rồi chúng ta sẽ mỗi ứng dụng chúng ta sẽ nhấp vào 2 lần. Đối với mỗi cột Wi-Fi và cột 3G thì chúng ta đều nhấp 2 lần.
thì khi tất cả các cái ứng dụng từ trên xuống dưới đã được tất cả chuyển thành màu đỏ thì chúng ta bắt đầu làm bước thứ hai, đó là chúng ta sẽ quay trở lại một số ứng dụng cơ bản của hệ thống, chúng ta sẽ mở lên cho nó kết nối internet. Thứ nhất là ứng dụng quản lý tài khoản Google. Thứ hai là những ứng dụng về download, cửa hàng link, về những ứng dụng Facebook, Zalo hay là Gmail là những ứng dụng chúng ta sử dụng thì chúng ta sẽ bật lên, còn tất cả ứng dụng còn lại thì chúng ta sẽ ngắt kết nối hết. Rồi, sau khi hoàn thành xong bước chọn những ứng dụng nào được phép kết nối và những ứng dụng nào không được phép kết nối thì chúng ta sẽ quay trở về tab Home, và ở đây chúng ta sẽ chọn là Auto on Board và chúng ta sẽ chọn tab để bắt đầu dịch vụ. Và sau đây thì chúng ta sẽ lưu ý một số điều. Do Download Firewall là ứng dụng không phải của hệ thống, do đó các bạn phải vào trong máy và tắt đi trình đa nhiệm, có nghĩa là những cái auto đa nhiệm trên những cái dòng như là Oppo hay là dòng Xiaomi. Khi những dòng đó thì chúng ta sẽ tắt cái trình quản lý tài nguyên máy. Những trình này nó sẽ tự động tắt những cái ứng dụng mà chúng ta không thao tác với nó. Rồi, thì ở trên cái thanh bên trên này chúng ta sẽ thấy một cái biểu tượng kết nối VPN, nhưng thực tế là đây là một cái chương trình giả lập VPN để chúng ta quản lý kết nối của máy. Là chúng ta chỉ cho những cái ứng dụng mà chúng ta thực sự sử dụng kết nối ra bên ngoài, còn những cái ứng dụng như XHB và những cái ứng dụng do XHB tải về thì chúng ta sẽ không cấp cho nó quyền được kết nối internet. Và sau khi chúng ta chuyển những cái ứng dụng như XHB và những ứng dụng liên quan tới XHB vào trạng thái không có kết nối internet thì XHB sẽ bị vô hiệu hóa và gần như sẽ không thao tác, không xuất tất cả cái quảng cáo nào lên trên màn hình, không tự động tải bất cứ ứng dụng nào nữa về máy của chúng ta, hoàn toàn như vô hình, tại vì nó đã bị mất tài nguyên và không thể hoạt động được. Hiện tại trên mạng internet thì mình thấy có rất là nhiều cái hướng dẫn theo kiểu là sẽ vào trong cái ứng dụng XHB và buộc dừng ứng dụng lại. Nhưng vấn đề là XHB có một cái ứng dụng kèm giúp cho nó tự động bật XHB sau một khoảng thời gian, có nghĩa là bạn bắt buộc XHB dừng thì nó chỉ có tác dụng không lâu. Cứ sau một khoảng thời gian thì ứng dụng phụ sẽ kiểm tra ứng dụng SHB có bị người dùng tắt hay không. Khi nó phát hiện là người dùng đã cố gắng tắt SHB thì nó sẽ kích hoạt lại SHB, và các bạn cũng không thể chọn vào cái phần mà không cho phép cài ứng dụng từ bên ngoài, thì khi đó thì nó sẽ đẩy các bản thông báo lên và nó sẽ rất là phiền và các bạn không sử dụng được máy luôn. Rồi, trên đây là cái hướng dẫn những cái giải pháp để đối phó với XHB theo cái nguyên lý của Việt Nam sống chung với lũ, có nghĩa là chúng ta sẽ không cố gắng để loại bỏ XHB tại vì chúng ta không có đủ khả năng để làm chuyện đó. Rồi, ok, chúc các bạn có thể tiếp tục sử dụng chiếc điện thoại yêu dấu của mình. Rồi, ok. Nếu như các bạn thấy video này thú vị, hãy cho mình một like và subscribe nhé.